Tháng 5 năm 2025, trong một cuộc họp báo kỳ lạ tại Qatar, Tổng thống Donald Trump đứng giữa các lãnh đạo Boeing và GE Aerospace. Và ông nói, chúng tôi sẽ là một F-22 Super, một phiên bản hiện đại chưa từng có của chiếc Raptor huyền thoại. Ban đầu, giới chuyên gia cười khẩy. Họ nghĩ đây chỉ là một Trumpism, một phát biểu bốc đồng không nền tảng kỹ thuật. Nhưng rồi, người ta phát hiện rằng Lầu Năm Góc đã thực sự đổ hơn 1 tỷ USD vào việc nâng cấp Raptor. Để hiểu vì sao lại là F-22 Super trong thời điểm hiện tại, chúng ta tìm hiểu một chút về lịch sử của nó. Năm 1981, Liên Xô vừa công bố MiG-29 Fulcrum, một chiến đấu cơ linh hoạt với khả năng không chiến tầm gần cực kỳ nguy hiểm. Và chưa đầy 3 năm sau, Su-27 Flanker, một cơn ác mộng khác, chính thức đưa vào biên chế. Trong mắt Lầu Năm Góc, đây không còn là chạy đua công nghệ, mà là chạy đua sinh tồn trên bầu trời thế kỷ 21. Lúc đó, không quân Mỹ đang dựa vào F-15 Eagle, một con đại bàng thống trị bầu trời từ thập niên 70. Nhưng Eagle không tàng hình. Nó mạnh, nhưng dễ bị phát hiện. Trong khi đó, Liên Xô đang phát triển radar tìm mục tiêu đa băng tần và tên lửa không đối không tầm xa. Đã đến lúc Mỹ cần một chiến đấu cơ mà kẻ thù không thể nhìn thấy. Năm 1986, không quân Hoa Kỳ chính thức phát động chương trình ATF, Advanced Tactical Fighter. Hai đối thủ bước vào cuộc đua IF-22 của Lockheed và IF-23 của Northrop. Một cuộc đối đầu mà đến nay vẫn khiến cộng đồng hàng không quân sự tranh cãi dữ dội. IF-22 mạnh mẽ, cơ động như một võ sĩ MMA trên không. Còn IF-23 nhanh hơn, tàng hình hơn, như một sát thủ trong bóng tối. Cả hai đều là cỗ máy đến từ tương lai, với radar AESA, vật liệu composite, khả năng bay siêu hành trình, tức là bay trên Mach 1 mà không cần đốt sao. Cuối cùng, năm 1991, Lầu Năm Góc chọn IF-22. Vì sao? Dù IF-23 tàng hình tốt hơn, nhưng IF-22 có khả năng không chiến tầm gần vượt trội. Không quân Mỹ cần một tiêm kích chủ động chiến đấu, không chỉ là máy bay tránh né. Và Lockheed giành được hợp đồng hàng chục tỷ USD. F-22 Raptor ra đời từ đó, không chỉ là một máy bay chiến đấu, nó là cuộc cách mạng. Lần đầu tiên thế giới chứng kiến một chiến đấu cơ có thể bay Mach 1.8 mà không cần đốt sau. Tàng hình toàn diện, từ radar đến hồng ngoại. Kết nối cảm biến để nhìn bầu trời như một bản đồ 360 độ. Và quan trọng nhất, bắn hạ đối phương trước khi bị phát hiện. F-22 không chỉ là câu trả lời cho MiG-29 hay Su-27. Nó là lời tuyên bố không ai có thể cạnh tranh ưu thế không quân với Mỹ trong 30 năm tới. Và sự thật là, cho đến hôm nay, gần 3 thập kỷ sau, vẫn chưa có ai làm được điều đó. Chiến thắng cuộc thi ATF áp đảo mọi đối thủ và trở thành chiếc chiến đấu cơ tàng hình đầu tiên trên thế giới. Nhưng rồi, năm 2011, Mỹ bất ngờ đóng cửa dây chuyền sản xuất F-22. Cả thế giới sững sờ. Một chiến đấu cơ không có đối thủ lại bị ngừng sản xuất khi vẫn chưa kịp thể hiện hết tiềm năng của mình. Mỗi chiếc F-22 tốn hơn 200 triệu đô la, một con số khổng lồ, nhất là trong bối cảnh nước Mỹ đang sa lầy tại Iraq và Afghanistan. Lầu Năm Góc cần UAV trinh sát, máy bay tấn công mặt đất, chứ không cần một chiến đấu cơ thống trị không chiến trong không gian mà chẳng mấy ai đang tham gia. Một phần lý do cũng đến từ chính sách nội bộ. Quốc hội Mỹ cấm xuất khẩu F-22, không giống như F-35 sau này. Đồng minh thân cận nhất, Nhật Bản, Israel hay Úc cũng không được chạm tay vào Raptor. Và khi không có đơn hàng nước ngoài, chi phí càng cao. Đường sống của F-22 bị bóp nghẹt ngay từ bên trong. Chỉ 187 chiếc F-22 được chế tạo, ít hơn cả số lượng B-52 đang còn hoạt động. Một nghịch lý, Mỹ tạo ra chiến đấu cơ mạnh nhất thế giới, rồi tự tay dừng cuộc chơi. Việc khai tử F-22 để lại khoảng trống lớn trong năng lực răn đe tàng hình của Mỹ. F-35 dù hiện đại nhưng là chiến đấu cơ đa nhiệm, không phải sát thủ trên không. Và trong lúc đó, Trung Quốc bắt đầu tung ra J-20, Nga đưa vào biên chế Su-57. Giới chuyên gia quân sự bắt đầu đặt câu hỏi, phải chăng nước Mỹ đã vội vàng đánh giá sai tốc độ phát triển của đối thủ? Liệu quyết định ngừng sản xuất F-22 có phải là sai lầm chiến lược khiến Mỹ hụt hơi khi bước vào thập kỷ 2020? Và rồi, như một phản xạ muộn màng, người ta bắt đầu nghĩ lại, liệu có thể hồi sinh Raptor, nâng cấp nó thành một phiên bản vượt trội, đủ sức giữ vững ưu thế trên không cho đến khi máy bay thế hệ 6 xuất hiện. Và thế là, cái tên F-22 Super ra đời. F-22 Super không phải là một mẫu máy bay hoàn toàn mới. Nó là một chương trình đại tu toàn diện trên khung ngầm cũ, mang mục tiêu duy nhất kéo dài tuổi thọ của Raptor đến ít nhất năm 2040, trong khi chờ NGAD, máy bay thế hệ thứ 6, hoàn thiện. Trang bị radar an gạch APG-77,
Phiên bản nâng cấp của radar AESA ban đầu giúp phát hiện mục tiêu ở khoảng cách xa hơn 30% với khả năng chống gây nhiễu mạnh gấp đôi. Trang bị hệ thống tìm kiếm và theo dõi hồng ngoại giúp phát hiện mục tiêu tàng hình mà không cần bật radar. Được trang bị tên lửa AIM-260, loại tên lửa không đối không tầm xa thế hệ mới, được phát triển để đánh bại PL-15 Trung Quốc. Với tầm bắn trên 200 km và khả năng dẫn đường đa chế độ, AIM-260 khiến F-22 Super trở thành kẻ săn mồi từ ngoài tầm nhìn. F-22 Super được tích hợp kiến trúc điện tử mở, cho phép cập nhật phần mềm nhanh chóng như điện thoại thông minh. Kẻ thù nâng cấp, Raptor nâng cấp theo. F-22 được tích hợp AI hỗ trợ chiến đấu hỗ trợ phi công ra quyết định dựa trên công nghệ phát triển từ chương trình NGAD. Không ai nghĩ rằng khung thân từ những năm 1990 lại có thể mang công nghệ của thập niên 2030. Nhưng Lockheed Martin có một cách nhìn khác, biến Raptor thành Ferrari. CEO Jim Taiclet nói, chúng tôi không cần thiết kế lại mọi thứ. Chúng tôi chỉ cần ép toàn bộ tương lai vào trong một khung ngầm siêu việt đã có. F-22 Super không chỉ là một bản nâng cấp, nó là giải pháp chiến lược để lấp khoảng trống giữa hiện tại và tương lai. Khi F-47 NGAD còn đang thử nghiệm và F-35 vẫn chưa hoàn toàn phù hợp cho vai trò chiếm ưu thế trên không, Raptor nâng cấp trở thành cây cầu sống còn. F-22 Super cũng là một lá bài chính trị. Nó giúp giữ công ăn việc làm trong ngành hàng không quốc phòng, đồng thời tạo đòn bẩy đàm phán trong các thương vụ quốc tế. Chỉ riêng gói hợp đồng cảm biến mới từ Raytheon đã trị giá 1,04 tỷ USD, dự kiến kéo dài đến tận 2029. Có thể F-22 Super không phải là chiến đấu cơ thế hệ 6, nhưng nó là một Raptor đã tiến hóa, thứ sinh vật chiến đấu được tái sinh bằng công nghệ của ngày mai, sẵn sàng thống trị bầu trời một lần nữa. Nhưng liệu một chiến đấu cơ thế hệ 5 được nâng cấp có đủ sức chống lại làn sóng thế hệ 6 từ Trung Quốc và Nga? Hãy xem F-22 Super được bố trí như thế nào trong bàn cờ chiến lược Thái Bình Dương. Biển Đông, eo biển Đài Loan, quần đảo Senkaku, căng thẳng không ngừng leo thang giữa Mỹ và Trung Quốc. Và trong khi các tàu sân bay di chuyển như bàn cờ, một thứ vũ khí khác, tàng hình hơn, nhanh hơn, đang giữ vai trò then chốt, chiến đấu cơ F-22 Raptor. Khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương không chỉ là nơi tập trung các tuyến hàng hải quan trọng nhất thế giới, nó còn là chiến trường tiềm năng nơi hai siêu cường quân sự hàng đầu đối mặt, Mỹ và Trung Quốc. Trong khi Trung Quốc triển khai hàng trăm J-20 ở vùng ven biển, Mỹ âm thầm đưa Raptor đến Anderson Air Force Base tại Guam, Kadena ở Okinawa và căn cứ tạm thời tại Úc, tất cả được thiết kế như một vành đai tàng hình sẵn sàng tung đòn phủ đầu nếu cần. F-22 Super tàng hình 360 độ, siêu hành trình Mach 1.8, radar mới có thể phát hiện máy bay thế hệ 5 từ ngoài tầm radar thông thường và trang bị tên lửa AIM-260. J-20 Trung Quốc có thể tàng hình từ phía trước nhưng vẫn dễ bị phát hiện từ các góc khác. Radar AESA tốt nhưng chưa được chứng minh trong môi trường thực chiến. Vẫn dựa vào động cơ An-31 nhập khẩu từ Nga ở nhiều phiên bản. Trong một kịch bản đối đầu ở Đài Loan, F-22 Super không đóng vai trò tấn công ban đầu. Nó là tay kiếm thầm lặng bay cao, bay xa và tiêu diệt các chỉ huy không quân địch từ khoảng cách 200 km. Ngay cả khi J-20 chưa kịp khóa mục tiêu, Raptor đã biến mất khỏi màn hình radar. F-22 Super còn phối hợp chặt chẽ với các nền tảng khác, hỗ trợ B-2 và B-21 thâm nhập sâu, dẫn đường cho F-35 trong các nhiệm vụ tấn công mặt đất và đóng vai trò mắt xích giữa máy bay có người lái và UAV tàng hình thế hệ mới. F-22 Super không phải để phát động chiến tranh, nó là công cụ răn đe, là lời nhắc nhở với mọi đối thủ rằng Mỹ vẫn kiểm soát không gian chiến đấu bằng sự kết hợp giữa tàng hình, công nghệ và chiến lược vượt thời đại. Trong cuộc chơi chiến lược tại châu Á, Thái Bình Dương, nơi mà thời gian phản ứng được đo bằng mili giây và ưu thế nằm ở sự tàng hình, thì F-22 Super không chỉ là chiếc máy bay, nó là biểu tượng của quyền lực không quân thế kỷ 21. Nhưng tất cả những công nghệ tối tân ấy chỉ là giải pháp tạm thời, vì tương lai không chiến sẽ thuộc về thế hệ thứ 6 với máy bay không người lái, trí tuệ nhân tạo và hệ sinh thái chiến đấu. Vậy F-22 Super sẽ tồn tại được bao lâu trước khi bị thay thế? F-22 Super có thể là phiên bản mạnh nhất từng tồn tại của Raptor, nhưng câu hỏi đặt ra là liệu nó có đang chống lại thời gian, hay chỉ là vũ khí tạm thời, chờ đợi sự xuất hiện của kỷ nguyên mới, nơi những chiến binh bằng kim loại sẽ không còn cần phi công. Không chiến trong tương lai sẽ không còn giống ngày hôm nay. Đó sẽ là cuộc chơi của trí tuệ nhân tạo, cảm biến lượng tử, tàng hình toàn quang phổ và đặc biệt là sự kết hợp giữa người và máy. F-35 dù hiện đại nhưng là chiến đấu cơ đa nhiệm. Nó là máy tính biết bay, sinh ra để thu thập thông tin, chỉ huy và hỗ trợ chiến đấu mặt đất. Nhưng trong không chiến tầm cao, nơi tốc độ, độ tàng hình và khả năng bắn trước, né sau quyết định sự sống còn, F-35 vẫn lép vế trước Raptor.
Và rồi có Next Generation Air Dominance, một hệ thống chiến đấu thế hệ thứ 6, không chỉ là một chiếc máy bay, mà là một hệ sinh thái, máy bay có người lái, drone tàng hình cảm biến vệ tinh, AI quyết định mục tiêu, tất cả liên kết bằng mạng lưới chiến đấu đám mây. NGAD sẽ được tối ưu để tàng hình trong giải phổ hồng ngoại, thứ mà Raptor không thể che giấu hoàn toàn. Nó có thể hoạt động như chỉ huy không chiến, hoặc rút lui và để các drone sát thủ lao vào chiến tuyến. Chính vì vậy, F-22 Super không phải là sự thay thế, nó là chiếc cầu, là người gác đêm giữ ưu thế trên không cho nước Mỹ, cho đến khi NGAD sẵn sàng bước vào trận chiến. Bởi NGAD, dù đã chọn được nhà thầu, vẫn cần đến đầu những năm 2030 mới có thể biên chế đại trà. Trong khoảng trống đó, F-22 Super là lựa chọn duy nhất có thể đối đầu J-20 Su-57 và cả những thứ chưa lộ diện của thế giới tàng hình Đông Á. Nhưng sự tiến hóa không rẻ. F-22 Super không được sản xuất thêm vì dây chuyền đã bị dỡ bỏ. Mỗi chiếc nâng cấp sẽ tốn hàng chục triệu đô và những chiếc F-22 bị tai nạn trước đây sẽ không bao giờ được thay thế. Với chỉ 125 chiếc F-22 còn trong biên chế và số máy bay đủ điều kiện nâng cấp thậm chí còn thấp hơn, Mỹ phải chọn dồn tiền cho quá khứ hay đầu tư cho tương lai. F-22 Super là minh chứng rằng đôi khi những quyết định từ quá khứ cần được sửa sai bằng công nghệ của hiện tại. Và dù chỉ là một phiên bản nâng cấp, nó vẫn là một trong những sát thủ tàng hình nguy hiểm nhất thế giới. Nhưng thời gian đang trôi và NGAD đang đến. Khi ngày đó đến, F-22 sẽ không biến mất trong im lặng. Nó sẽ rút lui như một huyền thoại sau khi hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng. Trong một thế giới nơi mọi thứ đang thay đổi nhanh hơn cả vận tốc âm thanh, F-22 Super là minh chứng rằng công nghệ, nếu được trao cơ hội, có thể viết lại số phận. Bạn đang xem Mintech Flix, nơi chúng tôi kể cho bạn câu chuyện về công nghệ quân sự thông qua lịch sử. Cảm ơn bạn đã xem hết video và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.